Chào bạn, có hội viên hy vọng mình nói về Tây Âu thời Trung Quốc. Thật ra trong video hỗ trợ khi nói về đặc trưng của văn minh hiện đại, mình đã có nhắc tới nhiều lần rồi. Tại vì hệ thống phong kiến Tây Âu là phôi thai của quốc gia dân tộc của bây giờ. Tất nhiên mình chưa bao giờ tập trung nói về nó. Vì muốn thỏa mãn yêu cầu của hội viên, mình đặc biệt xài 4 ngày đọc hết một cuốn sách. Đó là Văn minh của thời Trung Quốc của Norman Cantor. Cuốn sách này thực ra là phiên bản cập nhật của sách Lịch sử Trung Quốc chết và sống của một văn minh của tác giả vào năm 1963. Đó là sách giáo khoa của nhiều trường đại học. Trải qua 30 năm, tác giả có sửa lại và bổ sung thêm nhiều tài liệu. Mình thấy nội dung của nó rất đáng tham khảo. Nếu bạn đã có coi video mình về sự phát triển của bourgeoisie của Tây Âu và mang di tạo lại thế giới văn minh, mình tin rằng thì bạn chắc đã biết bối cảnh lịch sử của sự xuất hiện của hệ thống phong kiến Tây Âu. Nói đơn giản là đến thế kỷ 2, dân số và lãnh thổ của Đế quốc La Mã đã bệnh chứng đến mức là nhà nước không chịu được nữa, không đủ thể lực đối phó ngoại xâm của bộ lạc Manzi German và gánh nặng phúc lợi cho người nghèo trong nước. Vì vậy, trực tự dần dần sụp đổ. Kết quả là Đế quốc chỉ duy trì được ở thủ đô Mỹ Constantinople ở bên đông, tức là Istanbul của bây giờ. Người ta gọi là Đế quốc Byzantine. Còn bên Tây thì do những bộ lạc Manzi xây dựng nhiều chính quyền vì muốn duy trì trật tự. Giáo hội Công giáo của La Mã hợp tác với họ, sau đó phát triển ra hệ thống phong kiến. Trải qua 10 năm, vì thành công tập quyền hóa và có giai cấp tơ sản nổi lên, họ lớn lên và tạo nên nguyên mẫu của quốc gia dân tộc của bây giờ. Vì muốn làm các bạn sẽ hiểu hơn về nội dung tiếp theo, trước tiên xin để mình tóm lại giai đoạn phát triển của nó. Đầu tiên là thời kỳ Trung Quốc từ thế kỷ 6 đến 10. Trong giai đoạn này, trình độ văn minh của Tây Âu là lạc hậu hơn hẳn cả Đế quốc Byzantine và Hồi giáo, và những chính quyền rải rác cũng thiếu quy tắc rõ ràng để định nhau quyền lợi với nhau, rất thiếu kỷ luật. Và đến giai đoạn thứ hai là Trung kỳ Trung Quốc từ thế kỷ 11 đến 13, thể chế phong kiến phát triển hoàn hảo, trình độ văn minh đã bằng với Đế quốc Byzantine và Hồi giáo, cũng thể hiện tính sáng tạo nhiều hơn hẳn. Họ lấy bản dịch và nghiên cứu liên quan và kinh điển cổ Hy Lạp La Mã từ Đế quốc Byzantine và Hồi giáo, nhưng sau đó phát triển ra tư tưởng mà đổ phá sự hạn chế của tôn giáo. Đó là cái mà Đế quốc Byzantine và Hồi giáo không dám làm. Vì vậy, đến giai đoạn thứ ba là hậu kỳ Trung Quốc từ thế kỷ 14 đến 15, các tổ chức và kỹ thuật của Tây Âu đã vượt qua Đế quốc Byzantine và Hồi giáo. Phong trào phục hưng tư tưởng cổ điển xảy ra và những quan niệm cơ sở của văn minh hiện đại đã được cho thấy rồi. Đó tạo điều kiện cho một văn minh mới xuất hiện vào thế kỷ 16. Tiếp theo, xin để mình khái quát lịch sử của nó và chỉ ra những điều kiện cho sự ra đời của một văn minh mới. Cuộc xâm nhập của bộ lạc German là một quá trình rất lâu dài. Theo tài liệu khảo cổ của bây giờ, họ là bắt nguồn từ khu vực Scandinavia của Bắc Âu, hóa ra họ là tiền bối của người Viking. Từ thế kỷ 10 trước công nguyên, họ đã bắt đầu xuống Nam di cư. Trải qua 900 năm, họ đi tới phòng tuyến của Đế quốc La Mã là sông Rhine Danube. Khi bắt đầu những bộ lạc German chỉ là đơn thuần ngấm mộ hay đố kỵ văn minh La Mã, nếu có thể thì giao dịch, nếu không thể thì giao chiến. Nói chung không có yêu cầu lãnh thổ nhiều lắm. Còn Đế quốc La Mã nếu có thể thì bắt họ làm nô lệ, nếu không thì thuê họ làm lính đánh thuê. Trải qua 400 năm, vì người dân du mùa khung, xung kích Đông Âu tạo áp lực cho bộ lạc German hướng Tây di cư. Vào năm 376, bộ lạc Visigothi lần đầu tiên vượt qua sông Danube, được hoàng đế La Mã cho phép định cư ở miền Bắc Hy Lạp. Đến năm 406, phòng tuyến sông Rhine sụp đổ, bộ lạc German chính thức chiếm lĩnh Tây Âu. Bộ lạc German có nhiều nhóm người, nói chung đều là thiếu văn minh. Đặc trưng tiêu biểu nhất là họ thiếu khái niệm quốc gia. Nhà vua của họ không phải cha truyền con núi mà là do các chiến sĩ bầu cử ra. Họ là vì yêu cầu chiến tranh cho nên đoàn kết ở dưới một thủ lĩnh giống nhau. Sở dĩ họ trung thành với thủ lĩnh là vì thủ lĩnh có năng lực lãnh đạo họ thắng lợi và phân phối chiến lợi phẩm cho họ. Sau khi nhà vua qua đời rồi, họ sẽ lựa chọn người có năng lực quân sự làm nhà vua mới. Nếu sau đó nhà vua mới không thể lãnh đạo họ lấy được nhiều chiến lợi phẩm thì tập đoàn của họ cũng rất dễ giải tán. Vì vậy có xuất hiện hai tình huống nói chung. Một là luôn luôn di chuyển và đánh trận ở chỗ mới để tìm tới nhóm người mới cung cấp chiến lợi phẩm mới. Đó là tình huống của tập đoàn Vandas có cấp bộ nhiều thành thị và tạo nên nhiều sự phá hoại, ở đâu cũng thấy họ xuất hiện. Hay là sau khi chiếm được thổ địa rồi, vì tập đoàn thiếu lực hướng tâm cho nên thủ lĩnh phải bó tay để bè tôi kiểm soát địa bàn
một cách riêng biệt, tạo nên tình hình rất phân quyền. Tổ chức quốc gia là dường như một liên minh bộ lạc. Nhà vua là cô danh vô thực, đó là tình huống của tập đoàn Burgundians có xây dựng vương quốc ở miền Nam nước Pháp của bây giờ. Nói chung, bộ lạc German thiếu năng lực tổ chức quốc gia. Người La Mã thì ngược lại, họ có khái niệm quốc gia, họ là biết trung thành với chức vụ lãnh đạo mà không phải cá nhân lãnh đạo. Mặc dù hoàng đế cũ qua đời rồi, họ cũng sẽ tiếp tục trung thành với hoàng đế mới và duy trì tổ chức nhà nước như cũ. Đó là vì sao La Mã có thể phát triển thành một văn minh vĩ đại, và đó tự nhiên cũng khiến những bộ lạc German muốn học tập La Mã. Tuy nhiên, mức độ cũng không hoàn toàn y chang. Có một số là muốn trực tiếp hòa nhập vào văn minh La Mã, trở thành người La Mã. Ví dụ tập đoàn Ostrogoths, và sau khi họ thành công chiếm lĩnh đất Ý và xây dựng vương quốc ở đây rồi, nhà vua của họ Theodoric từng là duy trì cơ cấu nhà nước của La Mã. Tự nhiên mình sẽ phục hơn đế quốc La Mã. Nhưng sau khi Theodoric qua đời, hoàng đế Justinian của đế quốc Byzantine thu hồi đất Ý, vương quốc Ostrogoths bị tiêu diệt. Khả năng là người Man-di German tái tạo văn minh La Mã dừng lại ở đây. Cũng có một số khác thì chỉ muốn tận dụng năng lực tổ chức của văn minh La Mã, nhưng không muốn trở thành người La Mã. Đó chính là tập đoàn Frank, chính là họ phát triển ra hệ thống phong kiến của tương lai. Trước khi bộ lạc German xâm nhập, đế quốc La Mã đã xuất hiện chủ trương suy yếu rồi. Đó chính là Kitô giáo từ một tôn giáo bị áp bức trở thành quốc giáo vào thế kỷ 4. Đó là chứng tỏ rằng giáo hội Kitô giáo từ một tổ chức tư nhân và phi chính thức dần dần phát triển thành có năng lực nhiều hơn chính phủ La Mã, có thể cung cấp phục vụ công cộng và che chở nhiều người hơn. Tuy nhiên khi bắt đầu những người gia nhập Kitô giáo là giống người hạ lưu trong xã hội cũ, mặc dù sau khi hoàng đế Constantine đã chấp nhận Kitô giáo là quốc giáo rồi, nhưng vẫn có nhiều quý tộc La Mã sùng bái thần linh cũ như ngày xưa, cho nên trong đó có một quá trình là văn hóa cũ và tôn giáo mới hòa nhập với nhau. Và trong nội bộ của các giáo hội Kitô giáo cũng không có sự lãnh đạo thống nhất nhiều lắm. Bây giờ đại đa số người chỉ biết tới Công giáo phương Tây và chính thống giáo phương Đông, nhưng trong khi bắt đầu có xuất hiện rất nhiều giáo phái và có hấp thu nhiều tư tưởng địa phương khác nhau. Ví dụ trong thế kỷ 5, có nhiều thủ lĩnh bộ lạc German là tin vào giáo phái Arian. Căn cứ địa của họ là ở thành Alexandria, miền Bắc Ai Cập của bây giờ. Họ thấy Jesus là con người, không chấp nhận tư tưởng ba ngôi của Công giáo. Sở dĩ sau đó, Công giáo trở thành giáo hội duy nhất ở Tây Âu là vì giáo hội La Mã hợp tác với tập đoàn Frank vào thế kỷ 6. Giáo hội La Mã luôn có địa vị đặc biệt, tại vì Tân truyền Jesus có nói rằng sẽ trao chìa khóa lên thiên đường cho đệ tử Peter. Sau đó, Peter hy sinh vì đạo ở La Mã, vì vậy giáo hội La Mã cho rằng họ kế thừa tư cách nắm giữ chìa khóa thiên đường của Peter, nghĩa là họ có tư cách chuộc tội cho tín đồ để họ lên thiên đường, và họ cũng có tư cách làm lãnh đạo của tất cả các giáo hội. Tuy nhiên, trên thực tế, giáo hội La Mã thiếu thế lực bắt buộc tất cả giáo hội nghe theo họ. Sau đó, hoàng đế Justinian của đế quốc Byzantine xác định nguyên tắc là hoàng đế kiêm làm lãnh tụ của giáo hội, chính trị và tôn giáo hợp nhất. Giáo hội La Mã tất nhiên là không đồng ý, vì vậy phải hướng tới tìm người hỗ trợ. Đó chính là tập đoàn Frank. Vào thế kỷ 6, tập đoàn Frank thống nhất các thế lực German ở khu vực Gaul, tức là nước Pháp của bây giờ. Nhưng giống như các tập đoàn khác, tổ chức của họ cũng thiếu lực hướng tâm. Vì vậy, nhà vua của họ Clovis I hợp tác với giám mục Công giáo ở Tours có tên là Gregory. Clovis I rửa tuổi gia nhập Công giáo. Gregory tuyên truyền Clovis I là người cứu tinh cho thanh trừng những người German ngoại đạo, tức là tin vào giáo phái Arian, và duy trì tín ngưỡng chính thống của Công giáo. Kết quả là tuy bản thân Clovis I không có hứng thú với văn minh La Mã nhiều lắm, nhưng vẫn được nhiều nhân viên giáo hội giúp đỡ chăm sóc địa phương. Vì vậy, tập đoàn Frank từ một bộ lạc Man-di chỉ biết đánh trận biến thành chính quyền mang tính hợp pháp thần thánh và có tổ chức nhà nước nhất định, xây dựng vương triều Merovingian kéo dài 200 năm. Nhưng mà nói là nói vậy, trên thực tế, vương triều Merovingian cũng là có danh vô thực. Người thống trị của họ vẫn là thiếu ý thức quản lý quốc gia. Nhà vua không có thế lực cai quản các thủ lĩnh ở dưới. Những thủ lĩnh cũng thấy địa bàn họ là dường như tài sản tư nhân, cũng luôn luôn đánh nhau vì tranh thủ địa bàn. Tâm vị hành chính duy nhất của họ là người thu thuế. Dù sao, ít nhất họ
cũng gìn giữ một tình hình hòa bình nhất định, họ thi hành hệ thống nông nô, tạo điều kiện cho sự恢复nông thôn sau khi thành phố cũ của La Mã đã sụp đổ. Đồng thời vì có duy trì an ninh công cộng, giáo hội công giáo được an toàn quảng bá tôn giáo và tổ chức tín đồ. Vì vậy, văn minh dần dần phát triển. Vì có sự che chở của vương quốc Merovingian, giáo hội công giáo có điều kiện độc quyền tôn giáo ở Tây Âu, nhưng bản thân vương quốc Merovingian thì phải chịu khổ vì những quý tộc chiếm đoạt tài sản và quyền lợi của nhà vua. Trải qua 200 năm, giáo hội công giáo lại tìm được một cơ hội nâng cao địa vị chính mình. Từ thế kỷ 7, một gia tộc từ nước Áo có tên là Carolingian dần dần thăng lên ở phía đông của vương quốc Merovingian, cuối cùng kiểm soát được cung đình vì hợp tác với giáo hội, tạo điều kiện cho giáo hội tuyên giáo ở khu vực nơi đó, cho nên có thể toàn kết nhiều bộ lạc German hơn. Đến thế kỷ 8, thủ lĩnh của họ có tên là Charles Martel thành công chống cự thế lực Hồi giáo, làm họ dừng lại ở biên giới Tây Ban Nha. Sau đó, ngày công Pepin được giáo hội phong cho nhà vua, có danh nghĩa kết thúc vương triều Merovingian, thành lập vương triều Carolingian. Thủ lão là mang quân tấn công miền Bắc nước Ý để giáo hoàng La Mã thoát ra sự kìm hãm của tập đoàn Lombard ở đây, đồng thời ủng hộ kết nối của giáo hội là 400 năm trước, Constantine Đại Đế đã hứa rằng phương Tây La Mã là phạm vi quyền lực của giáo hội. Nhà vua tiếp theo là Charlemagne Đại Đế, giáo hội dân cờ sắc phong ông làm hoàng đế La Mã, chính thức thành lập đế quốc La Mã thần thánh, biểu thị giáo hội có tự do lựa chọn hoàng đế La Mã mà mình thấy thích hợp, vì vậy độc lập với hoàng đế La Mã của đế quốc Byzantine. Từ khi đó, Tây Âu không thuộc về văn hóa La Mã nữa, mà là hình thành một văn hóa mới là giáo hội và nhà vua phân lập. Nói đến đây, có lẽ sẽ có người thắc mắc rằng giáo hội không có vô lợi, tại sao những nhà vua phải tranh thủ sự ủng hộ của giáo hội? Đó chính là điều kiện đầu tiên cho sự ra đời của văn minh mới. Thế giới quan toàn diện, holistic worldview. Xin để mình nói rõ một điều là thế giới quan toàn diện không nhất định là phù hợp với thực tế hay 100% đúng đắn. Điều quan trọng là nó có thể đưa ra một khuôn mẫu tư duy mà có thể kết nối mọi thứ bằng ý nghĩa cuộc sống và logic nhất quán. Trong thời Trung Quốc, Công giáo chính là đưa ra một ý nghĩa cuộc sống nhất quán là mục đích cuộc sống là phục vụ Chúa và tuân thủ luật pháp của Chúa, cũng đưa ra một logic nhất quán. Tất cả mọi thứ trong dân gian này đều là không hoàn hảo, chỉ có ý chí của Thượng Đế đại diện chân lý. Chính là thế giới quan toàn diện như vậy làm những bộ lạc Manji muốn rửa tuổi gia nhập Công giáo và lấy Công giáo làm tính hợp pháp của chính quyền mình. Tại vì nếu không làm vậy thì trong thế giới quan của họ là hỗn loạn và không có quy tắc. Họ sẽ chỉ hành động theo những mong muốn và nuôi sợ hãi trong bản năng nhân tính. Như vậy thì họ sẽ không thể thiết lập một trật tự chính trị vừa ra ngoài phạm vi bộ lạc. Đó là vì sao trước khi họ tiếp nhận Công giáo, họ thiếu khái niệm quốc gia, chỉ biết chiếm đoạt địa bàn với nhau. Sau khi chiếm được địa bàn rồi, họ cũng chỉ biết bóc lột tài nguyên từ địa bàn, không biết phát triển địa bàn. Tại vì đó yêu cầu mọi người bỏ qua lợi ích ngắn hạn trước đôi mắt và nghĩ tới phúc lợi của tương lai mà dài hơn tuổi thọ cá nhân. Đó chính là chức năng của tôn giáo, hay nói là ý thức hệ. Làm con người nghĩ theo giáo lý cho nên mới có ý thức về phúc lợi công cộng. Nói đơn giản là sự khao khát trật tự là yếu tố quan trọng nhất khiến Manji German tiếp nhận Kitô giáo. Tất nhiên trong đó tín ngưỡng cũng là một yếu tố quan trọng. Nhưng mà thật ra phải đến thế kỷ 11, không chỉ tín ngưỡng của Tây Âu mới phổ biến đến mọi mặt của xã hội. Trước khi đó vẫn phải truyền đạo cho nhiều Manji và xây dựng tổ chức nhà nước vững chắc. Sau 30 năm Charlemagne Đại Đế qua đời, vương triều Carolingian bị 3 hoàng tử phân ra thành 3 bộ phận. Xưng hiệu hoàng đế La Mã của đế quốc La Mã thần thánh cũng thất truyền. Trong thời gian tiếp theo, đó là tùy theo giáo hoàng thấy thế lực nào có thể tận dụng thì sẽ sắc phong cho. Bộ phận phía Tây lớn lên thành nước Pháp, họ có hòa nhập vào văn hóa La Mã nhiều hơn. Tiếng Pháp cũng là tiếng Latin mà người Hà đang nói, và các kẻ thờ ngôi vua của họ là cha truyền con nối. Bộ phận ở giữa trở thành khu vực cho phía Tây và phía Đông tranh lẫn nhau, cũng là vùng đệm cho thế lực hai bên. Đó là vì sao đến thế kỷ 19, miền Bắc và miền Nam của nước Ý mới thống nhất lại và nước Pháp và nước Đức có tranh cãi về lãnh thổ. Còn bộ phận phía Đông lớn lên thành nước Đức và nước Áo, họ có gìn giữ văn hóa German nhiều hơn, và các kẻ thờ ngôi vua của họ là quý tộc bầu cử nhà vua mới, y chang
với truyền thống của Bồ La German. Đó là vì sao ở đây có gìn giữ nhiều tiểu bang. Quý tộc lớn của mỗi tiểu bang đều có cơ hội làm nhà vua. Dù sao, từ thế kỷ 8, các nhà vua của Tây Âu đã biết rằng có thể tận dụng hệ thống phong kiến để tập quyền hóa. Nói đơn giản là thông qua việc phân phong đất đai, xác định biên giới quyền lợi và quan hệ trung thành giữa nhà vua và bè tôi, tránh né những quý tộc đấu tranh và có cơ hội lớn lên thách đấu quyền uy của nhà vua. Tuy nhiên, trên thực tế, vì những quý tộc có thể tự do tổ chức tòa án và lấy thuế ở vùng địa mình, cũng có thể lại phân phong đất đai mình cho nhiều người, tạo nên tập đoàn chính mình, tích lũy thế lợi và thách đấu nhà vua. Vì vậy, chìa khóa thành công cho tập quyền hóa là nhà vua có thể trực tiếp phân phong và nắm bắt bao nhiêu hiệp sĩ cấp thấp nhất, tại vì họ không đủ đất đai phân phong cho bè tôi, chỉ có thể trung thành với nhà vua. Có một điều trớ trêu là ví dụ thành công nhất không phải xảy ra trên hậu duệ trực tiếp của tập đoàn Frank mà là một tập đoàn ngoại lai, người Norman. Từ thế kỷ 8, người Viking bắt đầu xông kích Tây Âu, trong đó có một nhóm người chiếm lĩnh miền Bắc nước Pháp vào thế kỷ 10. Và từ nhà vua Pháp cho phép tình cờ ở đấy, sau đó họ thông hôn với hoàng gia nước Pháp, phân phong đất đai chính mình. Họ có nghĩ ra một biện pháp mới, đó là phân phong đất đai cho giáo hội ở đấy, sau đó để giáo hội phân phong đất đai cho hiệp sĩ. Vì nhân viên giáo hội không thể có công trạng hợp pháp, cho nên không có pháp lý xây dựng vương triều, chỉ có thể trung thành và hỗ trợ nhà vua quản lý hiệp sĩ. Đó là vì sao nhà vua của tập đoàn Norman có thể cứ phân phong đất đai cho hiệp sĩ cấp thấp, đồng thời không cần lo lắng đó sẽ tăng thêm công tác quản lý. Kết quả là đến thế kỷ 11, nhà vua có thể trực tiếp chỉ huy 1.000 người hiệp sĩ, nhưng đó cũng làm nhà vua không có đất đai mới phân phong nữa, cuối cùng tạo áp lực cho nhà vua William vượt biển chinh phục nước Anh. Và sau khi William trở thành người chinh phục thành công rồi thì sẽ tự nhiên có uy tín chuyên quyền hơn, và trước khi đó nước Anh vốn là khu vực lạc hậu hơn, quý tộc ở đây là yếu hơn, cho nên William có thể xác định một nguyên tắc là nhà vua có quyền lợi sai người thay mà nhà vua để lấy thuế và tổ chức tòa án ở bất cứ chỗ nào của nước Anh. Vì vậy nước Anh trở thành quốc gia tập quyền nhất trong thế kỷ 11. Còn nhà vua của nước Pháp và nước Đức thì cứ không thể khắc phục được sự chống cự của quý tộc lớn ở địa phương. Chính phủ trung ương của nước Pháp là cứ bị kiểm soát bởi quý tộc lớn, còn nhà vua của nước Đức phải tranh thủ sự ủng hộ của giáo hoàng mới thuyết phục được các tiểu bang nghe theo mệnh lệnh. Phải đến thế kỷ 12, tình hình mới thay đổi. Trước thế kỷ 12, mặc dù những Bồ La German hay Viking có bảo lợi đầy đủ chính phủ địa bàn, nhưng sau khi chính phủ rồi cũng phải Mỹ hay cho phép thầy tu công giáo xây dựng giáo hội ở địa bàn mình và làm công chức trong chính phủ mình. Tại vì khi đó giáo hội là tổ chức duy nhất truyền đạt kiến thức, những thầy tu là người thông minh nhất. Và sau khi hệ thống phong kiến phổ biến rồi, xã hội Tây Âu dần dần hồi phục từ sự suy bại của cổ La Mã, dân số tăng lên, thành phố xuất hiện. Đến thế kỷ 11, chất lượng cuộc sống đã không thua với đế quốc Hồi giáo và Byzantine rồi. Đến thế kỷ 12, những quý tộc có năng lực tài trợ người ta xây dựng trường đại học, tạo nên tổ chức truyền đạt kiến thức ngoài bên giáo hội và bồi dưỡng ra một nhóm người thông thạo một môn kiến thức mà có giúp cho nhà vua tập quyền hóa. Đó chính là pháp luật. Chúng ta biết rằng hệ thống tư pháp vào ngày hôm nay có hai nguồn, thông luật của nước Anh và dân luật của đại lục châu Âu. Thực ra chúng là ba nguồn từ truyền thống pháp luật của Bồ La German và của đế quốc La Mã. Pháp luật của Bồ La German vốn là luật văn chưa được viết, đó phản ánh phong tục tập quán của Bồ La, cho nên một nơi một kiểu. Mục đích không phải thể hiện chính nghĩa mà là dừng lại tranh cãi. Đó là vì sao có một số trường hợp đó có thể giải quyết bằng cuộc đấu tay đối trong tòa án. Thẩm phán là dường như một trọng tài trung lập để hai bên của tranh cãi công bằng trình bày quan điểm cho buổi thẩm đoán phán đoán bên nào có lý hơn. Còn pháp luật của đế quốc La Mã là vì hoàng đế Justinian hạ lệnh người ta sắp xếp lại và biên tập thành một pháp典hoàn hảo vào thế kỷ 6. Có nguyên tắc là pháp luật phải thể hiện chính nghĩa và lý tính, phải có logic nhất quán, cho nên phải dành cho thẩm phán thông thạo luật pháp, phán đoán ai đúng ai sai. Khi Tây Âu xây dựng trường đại học và dạy môn khoa học pháp lý, họ là nghiên cứu luật La Mã. Và sau khi những học sinh tốt nghiệp rồi thì được nhà vua tuyển dụng thay thế thầy tu làm nhân viên văn phòng trong chính phủ. Họ sẽ giải thích nguyên tắc chính nghĩa trong luật La Mã thành có lợi cho mở rộng quyền lợi của nhà vua. Và thời gian đó thống nhất quy phạm lại
các luật văn chưa được viết của địa phương dần dần phát triển ra hệ thống pháp luật tập quyền hóa. Trong đó nước Pháp là ví dụ thành công nhất. Của bản chất của dân luật ở nước Pháp là dường như của bản chất phạm vi quản lý của cơ chế hành chính của nhà vua. Đến thế kỷ 13, nhà vua nước Pháp thành công phát triển ra một đội ngũ quan liêu khổng lồ có quyền lực trực tiếp thâm nhập mỗi địa phương, dần dần giảm bớt quyền lực của quý tộc phong kiến, trở thành quốc gia tập quyền nhất. Còn nước Anh thì là ví dụ thất bại, tại vì nước Anh tập quyền hóa quá sớm trước khi có Trần Đại Họ bùi dẫn ra giống người thông thạo luật La Mã làm quan liêu cho nhà vua. Nhà vua Anh đã sai ngày thay mà mình ở địa phương rồi. Và những người thay mà nhà vua Anh thực ra là những người giàu có hay quý tộc ở địa phương, và họ chỉ có thể dựa vào những luật văn chưa được viết của địa phương để quản lý địa phương. Đó làm nước Anh có gìn giữ truyền thống pháp luật cổ xưa của Bộ là German nhiều nhất. Vì vậy, hệ thống pháp luật của nước Anh là thiên về phân quyền. Đến khi nhà vua Anh cũng xây dựng đội ngũ quan liêu khổng lồ rồi, nước Anh đã hình thành truyền thống là quan liêu phải hợp tác với danh gia vọng tộc ở địa phương. Từ thế kỷ 13, nước Anh và nước Pháp là hai siêu cường quốc ở Tây Âu. Mặc dù đến thế kỷ 15, vì Tây Ban Nha phát hiện châu Mỹ, xây dựng nhiều thuộc địa, cho nên biến thành quốc gia mạnh nhất. Nhưng sau khi nước Anh và nước Pháp cũng có thuộc địa chính mình rồi, thì cũng có thể đánh bại Tây Ban Nha, hồi phục địa vị là siêu cường quốc. Đến thế kỷ 19, nước Đức thống nhất các tiểu bang, trở thành siêu cường quốc thứ ba. Ba siêu cường này có một điều giống nhau. Đều trải qua một quá trình phong kiến lâu dài, sau đó tập quyền hóa, xây dựng đội ngũ quan liêu khổng lồ. Tây Ban Nha thì không, tại vì trước thế kỷ 15, họ là bị Đế quốc Hồi giáo thống trị, họ là trực tiếp tập quyền hóa. Ở đây cho thấy điều kiện thứ hai cho sự ra đời của văn minh mới, đó là sự kết hợp giữa lý niệm ngoại lai và nguyên liệu bản xứ. Cụ thể là khi hấp thụ văn hóa cấp cao ngoại lai, nó phải có chức năng là quy phạm hóa truyền thống vốn có để truyền thống hệ thống hóa và có không gian lớn lên. Cuối cùng cũng phát triển thành lý niệm cấp cao. Thật ra hệ thống phong kiến vốn là một biện pháp bất đắc dĩ cho chấp nhận truyền thống tự do của Bộ là German. Cụ thể là bè tôi có tự do lựa chọn trung thành với ai làm thủ lĩnh. Đó biểu thị rằng sự trung thành của bè tôi là có điều kiện. Bè tôi có quyền lợi mà thủ lĩnh không thể tùy ý can thiệp. Và sở dĩ hệ thống phong kiến được vững chắc phát triển chính là vì sau khi người German gia nhập Công giáo rồi, thông qua tôn giáo, trong sự giải thích của giáo hội, lời tuyên thệ và khế ước ở giữa bè tôi và thủ lĩnh, hay nói là hiệp sĩ và nhà vua, biến thành cái mà tờ Chúa chứng kiến. Nếu ai vi phạm sẽ bị Chúa trừng phạt, dù người ta tin hay không tin. Ý nghĩa đó tạo nên quy tắc xã hội được công nhận. Trong đó Công giáo vốn là văn hóa ngoại lai, nhưng thì có chức năng là quy phạm hóa truyền thống German, và đó tạo điều kiện cho những quý tộc phong kiến dần dần phát triển xã hội trong tình huống phân quyền. Đến khi họ hấp thu luật La Mã để tập quyền hóa, ngôi vua đã được chuyển giao nhiều đời trong hệ thống phong kiến. Đó là chứng tỏ rằng người German đã có ý thức quốc gia như người La Mã rồi. Họ đã biết trung thành với chức vụ nhà vua mà không phải nhà vua cá nhân. Không chỉ là vậy, khái niệm tự do trong hệ thống phong kiến vốn là chỉ hẳn là tự do của quý tộc, nhưng sau khi hấp thu luật La Mã rồi thì được giải thích thành tự do công dân của công lý chung, và tập quyền hóa của nhà vua Tây Âu chính là triển khai bằng danh nghĩa là vì bảo hộ quyền lợi của bình dân, cho nên phải mở rộng quyền lực của chính phủ trung ương và giảm bớt phạm vi quyền lợi của quý tộc ở địa phương. Kết quả là tập quyền hóa của Tây Âu không có áp lực tự do xã hội, mà là hy sinh tự do của người thiểu số và thúc đẩy tự do của càng nhiều người. Chính là sự mở rộng tự do của bình dân, tạo điều kiện cho sự nổi lên của giai cấp tư sản và sự ra đời của quốc gia dân tộc trong tương lai. Ở đây chúng ta cũng có thể nhìn thấy một điều là khi văn hóa cấp cao ngoại lai kết hợp với truyền thống chính mình lâu rồi, thì văn hóa ngoại lai cũng sẽ nội hóa thành một phần trong truyền thống chính mình. Nhưng mà đó chỉ đủ cho từ một văn hóa cấp thấp phát triển thành một văn hóa cấp cao. Phải có một điều kiện nữa mới có thể tạo nên một văn minh mới. Vào thế kỷ 11, giáo hội Công giáo có thể chịu đựng mấy lần thập tự chính. Đó là chứng tỏ rằng tín ngưỡng Công giáo đã nội hóa vào văn hóa Tây Âu rồi, cho nên mấy con người vẫn vô tư hy sinh cho lý tưởng của tôn giáo. Nhưng tổng thể cũng bắt đầu có người lên tiếng cải cách giáo hội vì họ thấy cuộc sống thầy tu không đủ ngoan đạo và kỷ luật, chủ yếu là vì nhiều thầy tu lén có gia đình. Đó cũng chứng tỏ rằng văn hóa Công giáo đã thâm nhập toàn xã hội, có người tu
dám nghi ngờ quyền uy của thầy tu. Thật ra đó cũng là vì kết quả của sự phát triển thành phố. Ngày thành phố có tư duy mở cửa hơn, có một từ ngữ nổi tiếng trong thời Trung Quốc là không khí đô thị mang lại sự tự do, urban air makes free. Và đến thế kỷ 12, Tây Âu bắt đầu có hứng thú với tư tưởng của Hy Lạp La Mã, đó chứng tỏ rằng khi đó họ là một văn hóa mở cửa, cũng đã không mãn nguyện với sự độc quyền văn hóa của giáo hội rồi. Dù sao, đến thế kỷ 13, Tây Âu phát triển ra một kiến trúc tiêu biểu là nhà thờ Gothic. Vĩ mô là lớn đến mức là phải trải qua mấy thế hệ tiếp tục đầu vào công sự mới có thể xây xong. Đó chứng tỏ rằng người dân của Tây Âu khi đó thực sự có lòng nhiệt thành tôn giáo, nhưng mà phong trào phê bình giáo hội thì không dừng lại, thậm chí xuất hiện nhiều tư tưởng极đoan. Đó là vì sao Tòa Thẩm giáo trở thành phổ biến. Theo mình, căng thẳng ở giữa lòng nhiệt thành tôn giáo và cảm xúc bất mãn với giáo hội chính là một biểu hiện của điều kiện thất bại cho sự ra đời của văn minh mới. Đó là sự ham muốn tìm hiểu. Công giáo trong thời Trung Quốc có một nguyên tắc cốt lõi là nguồn gốc của chân lý là đến từ sự khai thị của Chúa. Đó là vì sao tất cả câu nói trong kinh thánh là chân lý, vì đó là sự khai thị của Chúa cho tiên tri. Thật ra ý tưởng như vậy là kết quả kết hợp với triết học Plato của cổ Hy Lạp, nói đơn giản là lấy sự đối lập ở giữa hình thức trừu tượng và chất liệu kinh nghiệm của Plato chuyển hóa thành sự đối lập ở giữa tinh thần của Chúa và xác thị của trần gian. Nói chung, chỉ có Chúa là hoàn hảo và có thể hiện chân lý. Nhưng mà ngoài Plato ra, cũng có một nhà triết học vĩ đại Hy Lạp là Aristotle. Nhưng trong thời Trung Quốc, Aristotle là dường như bị lãng quên trong lịch sử. Đó là vì triết học của ông là trình bày rằng thông qua việc thu công, kinh nghiệm và suy diễn logic, người ta có thể xác định kiến thức đáng tin cậy và hệ thống hóa kiến thức. Ý tưởng như vậy có nguy hiểm cho thấy rằng nhân loại có thể tự lực tìm thấy chân lý mà không cần dựa vào sự khai thị của Chúa. Đó là vì sao từ khi bắt đầu, Công giáo không muốn nghiên cứu Aristotle. Và đến thế kỷ 12, trong khi Tây Âu xây dựng trường đại học ngoài bên giáo hội rồi, họ thì nghiên cứu thêm Aristotle. Và họ chính là lấy từ các chủ题liên quan, tác phẩm và bản dịch từ học viện của Tây Ban Nha. Khi đó Tây Ban Nha vẫn ở dưới sự thống trị của Đế quốc Hồi giáo. Đế quốc Hồi giáo chính là đã có nghiên cứu Aristotle mấy trăm năm rồi. Tuy Đế quốc Hồi giáo là mở cửa hơn giáo hội Công giáo, nhưng những học giả Hồi giáo nghiên cứu Aristotle cũng chỉ là mang mục đích cho phát triển môn khoa học, không dám phát triển thần học lý tính. Và nếu những chuyên gia kinh Quran cảm thấy tôn giáo họ có nguy hiểm bị thách đấu bởi những học giả thích suy diễn, thì họ sẽ làm những học giả im lặng. Vì yếu tố tôn giáo, họ không dám nghiên cứu Aristotle quá sâu, sự ham muốn tìm hiểu của họ dừng lại ở đây. Tuy nhiên, sau khi Tây Âu lại nghiên cứu Aristotle ở giáo hội cũng có đưa ra mệnh lệnh cấm người ta nghiên cứu sâu nữa. Nhưng không có ai tuân theo, không chỉ tiếp tục nghiên cứu, thậm chí phát triển ra một ý tưởng là có thể đồng thể dung nạp Aristotle và tín ngưỡng Công giáo. Đó chính là chủ nhà duy nhất, nominalism. Chủ nhà duy nhất có nghĩa là lý tính của nhân loại không thể hiểu biết chân lý vũ trụ. Con người chỉ có thể tìm hiểu chân lý vũ trụ dựa trên niềm tin vào sự khai thị của Chúa. Lý tính con người chỉ đủ cho tạo khái niệm và kết nối với logic để xây dựng kiến thức về thế giới vật lý thôi. Các khái niệm trong kiến thức của nhân loại cũng chỉ là cái tên do con người tạo nên để làm tiền cho giao tiếp và suy nghĩ, không đại diện chân lý vũ trụ. Nói chung, chân lý của vũ trụ và kiến thức trong vũ trụ là hai phạm trù khác nhau. Vì vậy, tín ngưỡng và suy diễn lý tính không có xung đột. Theo mình, đó có chứng tỏ rằng mức độ ham muốn tìm hiểu của người Tây Âu khi đó là mạnh hơn nỗi lo sợ thế giới quan hay tín ngưỡng chính mình sẽ bị thực thách. Đó là vì sao họ tìm cách dung nạp suy diễn lý tính, nhưng đó không phải là vì họ thiếu tín ngưỡng. Họ chính là vì có tín ngưỡng cho nên mấy sẽ bất mãn và nghi ngờ giáo hội. Sau đó vì muốn xác nhận tín ngưỡng mình là chính xác, họ muốn tìm hiểu trí tuệ cổ xưa hơn Công giáo. Đó chính là triết học Hy Lạp La Mã. Và chủ nhà duy nhất chính là gây hấn cho chủ nhà cá nhân xuất hiện trong tương lai. Vì nếu chấp nhận rằng khái niệm trong đầu óc của chúng ta chỉ là cái tên do người ta tự tạo ra, thế mỗi cá thể đều có chân thật riêng biệt mà không được khái quát hóa bằng khái niệm. Ví dụ khái niệm quả trứng không thể khái quát hóa tính chất riêng biệt của mỗi quả trứng. Khái niệm con người cũng không thể khái quát hóa tính cách riêng biệt của mỗi người. Theo logic này suy nghĩ thêm nữa thì sẽ thấy rằng mỗi cá thể, mỗi cá nhân đều có giá trị riêng biệt đáng tôn trọng.
đó tạo điều kiện cho những tư tưởng hiện đại các lối xuất hiện, ví dụ chủ nghĩa dân bản, cải cách kháng nghị, khẽ ở xã hội và chủ nghĩa tự do. Từ khi Pô La German tiếp nhận Công giáo vào thế kỷ 5, họ vẫn chỉ là phụ thuộc vào văn minh Kitô giáo. Đến thế kỷ 11, họ vẫn chỉ phát triển ra văn hóa cấp cao trong văn minh Kitô giáo. Và đến thế kỷ 16, họ mới thoát ra sự chi phối của giáo hội Công giáo, chính thức tạo nên văn minh hiện đại. Nói chung, sự xuất hiện của một văn minh mới phải trải qua việc ưng mừng trong 1.500 năm.